Ngon.
Từ bé giờ em chưa bao giờ được ăn cái món nào mà lòng hấp túi ni lông mà lại ngon như thế này. Còn chấm mắm tôm ấy. Ăn nó bị kiểu phê ấy. Ngon. Các bác nhớ like và chia sẻ cho em. Có món nào mà hay hơn thì comment xuống bên dưới. Comment nào mà được nhiều like thì em sẽ làm món của bác ý.